Ê bé, hè gì mà vừa nóng vừa chán quá, có gì chơi không? Chơi lay cao bóng sáo tim đập bích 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 vậy không vui hay gì mà giờ còn than chán. Ủa, người ta nói là hè nóng nên là chán, chứ có nói chơi play chán đâu ba. Thì cũng là chán rồi chứ gì nữa. Thôi tôi hiểu rồi, là anh vợ muốn đi ra ngoài chơi chứ gì. Mai có sự kiện offline xe kem hè nè, đi không? Hay là mình đi chơi đi, chứ ở nhà hoài nóng riết khùng luôn á. Yên tâm, chỗ này bao mát luôn. Trời gì nóng bức mà tan hoang luôn á, ở trong nhà mà không có khác gì sông hơi. Nóng là nóng quá trời. Trời gì nóng bức mà te tua. Alo bạn hả, nổ cái địa chỉ hè đã tới chúng mình rộng chơi. Slay đi cùng play together, hè nóng bức lo gì, kéo đi kéo đi. Slay đi, slay hơn từng ngày cùng với những homie. Kiwi kiwi em dù xa nhưng vẫn chung một nhà, khắp ở bốn phương trời mà lòng gắn bó không rời. Xem tầm 3 tầm 5 làm chi, ra cái chơi đừng có làm màu. U là trời không sao hết, play together tặng bạn cái kem, cùng ăn kem hết một hơi tặng sau bình tĩnh làm lại từ đầu. Ok slay play together, hè nóng bức lo gì, play together, slay slay hơn từng.